Cape Verde, khi giấc mơ không còn là con số. Từ một quốc đảo nhỏ bé giữa lòng Đại Tây Dương, Cape Verde đã viết nên một chương sử huyền thoại tại World Cup 2026. Họ đến không phải để dạo chơi, họ đến để làm thế giới phải nghiêng mình. Những trận hòa kiên cường trước gã khổng lồ Tây Ban Nha, những giây phút nghẹt thở đưa Argentina vào tận hiệp phụ. Khi cả thế giới chỉ cho họ 1% cơ hội, tinh thần của những vị vua xanh đã bùng cháy rực rỡ hơn bao giờ hết. Khúc khải hoàn ca tại Praia. Sân bay quốc tế Praia ngày hôm ấy không còn chỗ trống. Một biển người cuồn cuộn trong 3 sắc màu xanh, trắng, đỏ. Khi chiếc máy bay chở những người cùng hạ cánh, tiếng reo hò dở òa át cả tiếng gầm rú của động cơ phản lực. Trên chiếc xe buýt mui trần len lỏi qua biển người đang dây kín các ngã đường. Các cầu thủ đứng đó giơ cao chiếc áo đấu đẫm mồ hôi như những kỷ vật thiêng liêng. Giữa đám đông, ông Renato Ribeiro, một người đàn ông ngũ tuần với chiếc khăn quàng cổ ướt đẫm mồ hôi và đôi mắt đỏ hoe, nghẹn ngào hét lên: thế giới từng nói chúng tôi chỉ có 1% cơ hội, nhưng họ không biết rằng với người dân trên hòn đảo này, bấy nhiêu đó là quá đủ để tạo nên phép màu. Ông chỉ tay về phía những đứa trẻ đang dắt dẻo trên những bức tường cao. Đôi mắt chúng sáng rực khi nhìn các cầu thủ như nhìn những vị thần. Niềm tự hào lớn nhất không phải là chiếc cúp, mà là được thấy tụi nhỏ tin vào phép màu. Đội bóng đã truyền ngọn lửa đam mê ấy cho thế hệ mai sau ươm mầm từ sỏi đá, rời xa sự náo nhiệt của phố thị. Tại học viện Bola Prafrente, âm thanh rộn rã của đám đông nhường chỗ cho tiếng bóng đập trên mặt cỏ đều đặn và đanh gọn. Casa Alexandra Franca lách qua các cọc tiêu với sự điêu luyện của một cầu thủ chuyên nghiệp trước khi sút tung lưới khung thành nhỏ. Cậu bé gạt mồ hôi, nở nụ cười trong trẻo. Em muốn đi xa nhất có thể. Em muốn chơi bóng để gia đình em tự hào. Cạnh đó, Marcelo Pereira Valera đang miệt mài tập chặn bóng. Cậu dừng lại một nhịp, ngước nhìn bức tranh tường khổng lồ vẽ đội tuyển World Cup 2026. Một ngày nào đó, em sẽ mặc chiếc áo xanh đó. Em sẽ làm được những điều vĩ đại như các anh ấy. Chứng kiến những bước chạy ấy, bà Silveria Nedio, huấn luyện viên trưởng học viện với phong thái sắc sảo, cương nghị, khẽ mỉm cười. Nhưng trong đôi mắt người phụ nữ ấy vẫn đau đáu những nỗi niềm. Tương lai bóng đá Cape Verde đang rực rỡ hơn bao giờ hết. Nhưng chúng ta vẫn phải chiến đấu với những rào cản nghiệt ngã về tài chính. Hiện tại, những tài năng 13, 15 tuổi vẫn phải rời xa quê hương sang Bồ Đào Nha để phát triển. Đó là cơ hội, nhưng cũng là nỗi đau. Chúng tôi khát khao xây dựng một nền tảng vững chắc ngay tại mảnh đất này. Sự tái sinh của một quốc gia. Trong căn phòng làm việc tĩnh lặng của Liên đoàn bóng đá, ông Mario Semedo ngồi giữa những bản vẽ kiến trúc của các cơ sở hạ tầng mới. Ánh mắt ông dừng lại ở bức ảnh đội tuyển nữ vừa giành quyền tham dự AFCON. Sức nóng từ World Cup 2026 đã thay đổi mọi thứ, ông điềm tĩnh nói. Khoản đầu tư vào 20 học viện cuối cùng đã kết trái. Đây không còn là cơn sốt nhất thời, đây là một cuộc cách mạng. Khi mặt trời dần lặn sau những rặng đồi của Praia, đổ bóng dài xuống sân cỏ, bà Silveria đứng giữa 240 học viên nhỏ tuổi. Tiếng còi của bà vang lên, dứt khoát và đầy hy vọng. Bà nhìn vào những gương mặt non nớt nhưng đầy quyết tâm ấy và nói, như thể đang nói với cả thế giới. Dân số không định hình quy mô của một giấc mơ. Tụi nhỏ bắt đầu chạy nước rút. Dưới ánh hoàng hôn, bóng của chúng dài ra, hòa quyện vào nhau. Từ giây phút này, không chỉ bóng đá mà cả tương lai của quốc đảo này đã thực sự sang trang. Cape Verde không chỉ là một chấm nhỏ trên bản đồ, họ là minh chứng cho việc khi trái tim đủ lớn, không có đỉnh cao nào là không thể chạm tới.